Chào các bạn, trong tutorial ngày hôm nay thì mình sẽ giới thiệu đến các bạn bộ Big Film Environment Pack. Đây là một cái bộ có chứa cực kỳ nhiều các cái bối cảnh ảo được tạo ra sẵn để cho các bạn có thể ghép vào diễn viên của chúng ta, đưa diễn viên của chúng ta vào trong cái bối cảnh ảo để tạo nên những cảnh quay rất là cinematic. Hôm nay mình sẽ share cái bộ này ở trong cái phần mô tả của video. Các bạn sẽ tìm thấy cái link download, thì các bạn vui lòng đọc cái phần mô tả để biết cách unlock cái link download ha. Khi mà các bạn download xuống thì trong cái bộ này nó sẽ có hai cái volume, vol 1 và vol 2, và trong từng cái vol này thì các bạn sẽ thấy nó có chia theo từng cái thể loại. Ví dụ như là các bạn thấy ở đây ví dụ như là Ancient Rome, thành Rome cổ đại, thì các bạn sẽ thấy có những cái bối cảnh nó liên quan đến thành Rome. Hoặc là Futuristic Skyline thì đó là những cái bối cảnh trong tương lai tha hồ để cho các bạn có thể ghép vào. Hoặc là trong cái Vol 2 chúng ta cũng sẽ có thêm những cái thể loại ví dụ như là Battlefield, những cái bãi chiến trường, hoặc là những cái bối cảnh kinh dị ví dụ như là khu rừng ma quái, để cho các bạn sử dụng trong các bộ phim kinh dị. Hoặc là những cái bối cảnh giả tưởng. Đấy, thì các bạn cũng có thể tìm thấy những cái bối cảnh để cho chúng ta có thể sử dụng trong các bộ phim khoa học viễn tưởng. Thì nói chung là đây là một cái bộ cực kỳ hay, và mình xin chia sẻ cái bộ này cho các bạn trong cái bài hôm nay, và mình sẽ sử dụng thử cho các bạn xem ha. Thì trước khi vào bài thì mình cũng rất cảm ơn các bạn đã ủng hộ kênh. Mong là các bạn tiếp tục like, subscribe, chia sẻ kênh để mình có thêm nhiều động lực xây dựng nội dung mới cho chúng ta. Ở đây thì mình vào trong After Effects thì mình đã quay sẵn một cái video. Cái video này thì bạn thấy là mình chủ yếu mình cố tình mình đi vào trong cái camera của chúng ta, cái khung hình của chúng ta, sau đó mình đứng mình nhìn qua nhìn lại một chút. Ở đây á, mình quay như thế này chủ ý là mình muốn cái ánh sáng nó sẽ hắt từ phía bên trái vào để chúng ta tìm các cái bối cảnh nó có cái nguồn sáng phù hợp, chúng ta ghép vào ha. Rồi thì ở đây thì mình sẽ đầu tiên mình sẽ tách cái nhân vật của mình ra. Ở đây thì mình không cần sử dụng nó phông xanh, mà mình sẽ sử dụng một cái công cụ AI, đó là Max Prompter, để chúng ta tách cái nhân vật của mình ra khỏi cổng phông xanh luôn. Thì cái công cụ plugin này mình cũng đã từng giới thiệu rất là nhiều lần ở trên kênh của mình, thì các bạn có thể xem các tutorial ở trên kênh của mình để biết cách sử dụng cái plugin này. Còn ở trong cái kho tài nguyên thì mình trong cái link download ở phía dưới phần mô tả mình cũng sẽ bao gồm cái phần download cho cái Max Prompter này luôn ha. Rồi thì ở đây mình sẽ tạo cái com với cái video của mình. Ở đây thì mình sẽ giới hạn lại cái phần mà chúng ta cần sử dụng. Mình bấm BN để xác định lại cái thời điểm mà cái video mình muốn lấy. Sau đó thì mình sẽ trim cái com này lại. Sau đó thì mình sẽ dùng mask. Mình vẽ một cái hình, cái mask hình vua, hình chữ nhật như thế này. Mình sẽ chuyển cái chế độ của nó thành non, và mình sẽ key cái mask path. Cái mục đích là chúng mình sẽ đưa cái mask của mình nó đi theo cái chuyển động của mình, của diễn viên, để sao cho nó sẽ đóng khung cái người của mình lại ha, như thế này các bạn thấy. Thì thực ra nó rất là đơn giản thôi, tại vì là nó chỉ là một cái hình chữ nhật, cho nên chúng ta cũng không cần phải chính xác hay cái gì. Chúng ta chỉ cần nó làm sao nó bao xung quanh được cái người của mình, đừng có để bất kỳ một cái bộ phận nào của mình nó bị lấn ra ngoài thôi. Rồi chỉ cần vài key như vậy là xong. Và bây giờ thì mình sẽ áp dụng vào effect, áp dụng cái Place Plugin Mask Prompter. Và trong cái hiệu ứng AI này thì nó sẽ có cái phần box. Trong đây mình sẽ chọn cái path, đó là chính là cái mask 1 của mình. Nó sẽ tự động hiểu là chúng ta muốn lấy cái vật thể ở trong cái khung chữ nhật mà mình đã tạo mask ở đây. Và các bạn thấy là nó sẽ tạo chúng ta một cái overlay để chúng ta biết cái khu vực chúng ta cần lấy.
Ở đây thì thay vì trong phần upload, thay vì overlay mình sẽ chọn là on transparent, thì các bạn thấy chúng ta sẽ có được cái diễn viên của mình ở trên cái nền alpha, và chúng ta có thể ghép diễn viên của mình vào bất kỳ một cái bối cảnh nào. Bây giờ là rất là dễ dàng ha. Thì các bạn thấy như vậy thì mình sẽ render cái kết quả alpha này ra trước để cho nó nhẹ, và sau đó mình sẽ import nó lại ha. Rồi thì sau khi mình render xong, mình sẽ import cái kết quả alpha của mình vào. Mình sẽ copy cái frame rate mà khi mình quay phim, copy lại, và mình sẽ chuyển nó vào cái frame rate của cái chuỗi alpha này. Rồi sau đó thì mình sẽ đưa vào và mình tạo một cái con kích thước 1920 1080, ok. Sau đó mình đưa cái kết quả alpha của mình vào, scale nhỏ nó lại một tí, và như các bạn thấy là bây giờ thì mình đã có cái nhân vật của mình đi lại ở trên nền trắng ha. Bây giờ thì sẵn sàng để chúng ta đưa vào bất kỳ một cái bối cảnh nào chúng ta thích ở trong bộ big phim. Thì ở đây thì mình sử dụng một số cái hình test ở trong cái bộ big phim đó. Mình sẽ đưa hết tất cả những cái này vào và chúng ta có thể thử. Thì ví dụ chúng ta có thể đưa vào cái Ancient Rome. Thì cái hình này nó kích thước 4K, cho nên đây mình sẽ bấm transform fit to come with để chúng ta thấy cái bối cảnh của mình, được chưa? Và như vậy các bạn thấy là chúng ta có thể đưa vào bất kỳ một cái hình nào mà các bạn thấy ổn. Ví dụ như là mình có thể thay thế nó bằng hình abstract, một cái hình abstract như thế này. Mình sẽ đưa cái hình của mình đứng ở trên cái nền gạch chẳng hạn. Hoặc là mình có thể đưa vào một cái hình tàu vũ trụ bị rơi ở trên sa mạc, hoặc là mình có thể đưa vào hình một cái bối cảnh ngôi chùa ở Nhật Bản nhìn rất là cổ trang và ma quái, hoặc là chúng ta có thể đưa vào hình một cái bối cảnh nó có vẻ futuristic, mang tính khoa học viễn tưởng như thế này, được chưa? Rồi thế thì sau khi mà mình có cái bối cảnh như thế này rồi, các bạn có thể di chuyển cái hình người của mình, cái diễn viên của mình, scale nhỏ cái hình người của mình lại một tí, đặt nó đến đúng cái vị trí mà các bạn cần. Đấy, và chúng ta sẽ có cái nhân vật của mình. Ở đây thì mình sẽ áp dụng một số cái hiệu ứng để chỉnh màu. Đây mình vào phần cái bộ Key Correct của Red Giant. Thứ nhất là mình sẽ thêm vào một cái color mixture. Color mixture này thì mình trong phần target layer mình sẽ chọn cái layer bối cảnh của mình, đó là cái warehouse. Thì bạn thấy là nó sẽ thêm vào chúng ta một cái lớp màu. Mình sẽ tăng nó lên 100% để cho các bạn thấy. Nó sẽ biến đổi cái diễn viên của mình, thêm vào một lớp màu cho nó phù hợp với cái background. Ở đây thì mình cũng có thể chỉnh cái độ sáng tối exposure bằng cái hiệu ứng exposure. Mình đưa nó lên trên cái color mixture, mình sẽ tăng cái nguồn sáng của cảnh quay của mình lên một tí, của cái diễn viên của mình lên một tí ha, và làm tăng cái độ tương phản lên. Được chưa? Rồi các bạn thấy là chúng ta sẽ làm cho cái diễn viên chúng ta nó khớp với cái cảnh quay của mình. Tiếp theo nữa thì mình sẽ cũng sẽ sử dụng cái hiệu ứng Light Wrap ở trong bộ Key Correct. Mình load nó lên trên color mixture. Ở trong phần background layer mình sẽ chọn cái layer nền của mình. Thì các bạn thấy nó sẽ tạo ra một cái viền sáng xung quanh ha. Thì ở đây thì mình sẽ tăng cái width này lên. Mình sẽ blend với cái original, mình tăng lên khoảng tầm 70%. Thì các bạn thấy là nó sẽ có một lớp sáng hắt vào trong cái người diễn viên chúng ta, nhưng mà nó không quá nhiều, để làm cho diễn viên chúng ta nó blend tốt hơn vào cái bối cảnh. Mình sẽ tăng cái brightness lên một chút nè. Yeah. Rồi, và cuối cùng thì còn một cái còn thiếu, đó chính là cái shadow. Thì ở đây thì mình sẽ xếp cái file này lại.
Thì ở đây thì mình sẽ select cái layer diễn viên của mình vào phần effect sử dụng cái hiệu ứng shadow ở trong bộ VFX của Red Giant. Thì cái hiệu ứng này nó sẽ giúp chúng ta tạo shadow rất là nhanh. Thì các bạn chỉ việc kéo cái điểm điều khiển ha và cái slant này, thì các bạn sẽ thấy là chúng ta sẽ có một cái shadow nó hắt lên người diễn viên, hắt lên cái bức sàn của mình. Rồi, và như vậy là các bạn thấy chúng ta đã có một cái bối cảnh cũng như là diễn viên của mình khá là tốt. Thì như vậy các bạn thấy đây là cái cách mà mình sẽ clear cái khác của mình đi. Đây là cách mà chúng ta sẽ tạo ra các cái hiệu ứng thú vị cho cái cảnh quay chúng ta sử dụng cái bộ Big Film Environment. Thì hy vọng là cái tutorial này sẽ có ích cho các bạn, và các bạn hãy vui lòng là chúng ta like, subscribe, chia sẻ kênh để ủng hộ kênh ha, và hãy vào trong phần mô tả của video để lấy link download cái bộ Big Film Environment Pack để chúng ta có thể sử dụng nó cho các cái cảnh quay của các bạn. Thì rất cảm ơn các bạn đã ủng hộ và đã theo dõi tutorial. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.